Chào các bạn, là Thúy đây. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn một câu chuyện về những người làm một công việc đặc biệt. Theo mình biết, ở các nước văn minh, họ thường tái chế rác để bảo vệ môi trường. Nhưng ở Việt Nam có những người nhặt rác tái chế để kiếm tiền hàng ngày. Ở Hà Nội, mọi người gọi những người làm công việc này là đồng nát. Ở Việt Nam, mọi người thường không có thói quen phân loại rác như là rác khó phân hủy, rác hữu cơ, rác tái chế, mà mọi người thường bỏ chung tất cả các loại rác vào một túi. Nên nhờ có những người làm đồng nát mà một số lượng rác như chai nhựa, đồ điện hỏng, giấy, bìa có thể được tái chế. Họ giúp như thế nào? Bình thường thì họ đi quanh khu vực để mua hoặc nhặt đồng nát, rác tái chế. Những người có điều kiện thì họ đi xe máy để mua. Và những người này có thể mua rất nhiều các loại rác tái chế như là giấy bìa, chai nhựa, vỏ lon bia, rất nhiều. Còn những người không có điều kiện thì họ thường đi xe đạp hoặc gánh rong. Gánh rong là như thế này. Có nhiều người không có một chút tiền để mua đồng nát thì họ thường đi tới các thùng rác và lục thùng rác. Lục thùng rác là tìm cái gì đó ở trong thùng rác. Họ mở từng cái túi rác mà mọi người vứt đi để nhặt từng chai nhựa, từng vỏ lon bia, kể cả hộp đựng pizza hay giấy vụn. Sau đó thì họ đi bán lại cho những nơi thu gom. Rồi những nơi thu gom sẽ bán cho các nhà máy tái chế. Dù những người làm đồng nát họ đã bỏ rất nhiều công sức để nhặt từng cái chai, từng vỏ lon bia, nhưng mà số tiền mà họ kiếm được thì rất là ít. Có lẽ một ngày may mắn lắm thì họ sẽ có khoảng 150.000 đến 200.000. Nhưng những ngày bình thường thì chỉ có khoảng 80.000. Còn những ngày mưa thì có lẽ chỉ 20.000, 30.000 hoặc không có tiền. Vì mưa nên những cái giấy bìa nó thường bị ướt và họ không tái chế được. Có rất nhiều người hơn 80 tuổi, hơn 70 tuổi họ vẫn đi nhặt đồng nát vì không có ai thuê họ làm việc, trong khi họ vẫn phải kiếm tiền để sống qua ngày hoặc chăm sóc cho con bị bệnh ở nhà. Họ thật đáng khâm phục, phải không? Đó là mình nói về những người đồng nát mà họ thường đi xe đạp hoặc đi bộ. Còn những người đồng nát mà họ đi xe máy thì họ có thể chở được khá nhiều đồ. Và họ thường mua sắt này, nhôm này, đồng này, đồ điện hỏng, rất nhiều giấy bìa và chai lọ nữa. Nên những người làm đồng nát mà đi xe máy thì họ kiếm được khá nhiều tiền. Và cũng vì những người làm đồng nát mà đi xe máy thì họ thường đi quanh khu vực
Và nếu họ thấy có rác tái chế thì họ sẽ lấy. Nên những người làm đồng nát mà đi xe đạp hoặc đi bộ thì họ thường khi họ đến cái thùng rác thì nó cũng không còn nhiều đồ để nhặt nữa, vì những người đi xe máy họ đã nhặt hết rồi. Và cũng có một điều đáng buồn là dù những người đồng nát họ đã bỏ rất nhiều công sức để lục từng cái túi rác, nhặt từng chai nhựa, từng vỏ lon bia. Họ kiếm tiền một cách rất khó khăn, nhưng đáng buồn là nhiều người Việt ghét hoặc khinh thường những người đồng nát. Vì sao? Một phần thì họ nghĩ rằng những người đồng nát không có tiền, không giỏi, không có học. Một phần vì những người đồng nát mà họ đi xe máy, họ thường đến nhà người dân để mua đồ điện cũ hoặc là mua vỏ chai, nhựa, giấy bìa. Đôi khi họ thấy mọi người để quên một cái gì đó ở ngoài cửa thì họ sẽ lấy đi, hoặc có thể nói là họ ăn trộm. Nên nhiều người Việt nghĩ rằng đồng nát là những người ăn trộm. Hoặc cũng có trường hợp đồng nát làm việc với trộm chó để bắt trộm chó của mọi người. Tuy nhiên, mình thấy những người đồng nát mà đi xe đạp hoặc đi bộ, thường thì họ chỉ tập trung nhặt rác ở quanh các thùng rác thôi. Ở thành phố lớn thì bạn sẽ không thấy nhiều người đồng nát nhặt rác ban ngày đâu, vì họ sợ bị mọi người chửi và đuổi. Nên chỉ khi 8 giờ tối, 9 giờ tối thì bạn có thể thấy một vài người đồng nát bắt đầu đi bới rác. Có những đêm mùa đông Hà Nội rất là lạnh, mình vẫn thấy một vài người đồng nát họ chỉ mặc 1 hoặc 2 cái áo sơ mi rách và đi bới rác trong thùng. Đằng sau xe đạp của họ thì mới chỉ có 2 hoặc 3 cái hộp cát tông và vài vỏ lon bia. Những lúc như thế thì mình cũng cảm thấy bất lực lắm, vì mình không thể làm gì giúp họ, ngoài việc có lẽ gửi họ 20, 30 để coi như mời họ một bữa cơm thôi. Và những lúc như thế thì mình cũng cảm thấy là bản thân mình quá là may mắn. Và dù sao thì mình cũng rất là biết ơn họ, vì có họ mà có thể giảm bớt được một lượng rác thải ra ngoài môi trường. Vậy thôi, mình chỉ muốn kể cho mọi người biết câu chuyện của những người đồng nát. Và nếu bạn đang hoặc sẽ sống ở Việt Nam thì bạn có thể nhớ phân loại rác tái chế để riêng một túi, để những người đồng nát sẽ không phải mất công lục từng cái chai nhựa ở trong cái túi rác của bạn. Vậy thôi. Cảm ơn mọi người đã nghe câu chuyện này và tạm biệt.